Hello, dạ xin chào anh chị. Thì hôm nay em xin giới thiệu đến anh chị một cái căn nhà trệt có 3 phòng ngủ và 2 phòng tắm, diện tích á, là 1.677 square feet, đang được bán với cái giá là 260.000 ở thành phố Tomball. Cái khu vực này thì có trường học rất là tốt từ cấp 1 cho đến cấp 3 luôn. Thì từ đây mình đi chợ á, ví dụ SGB, Kroger hay là Walmart chỉ từ phạm vi là 10 cho đến 15 phút. Còn đi chợ Việt Nam gần ở đây á thì mất khoảng 25 phút thôi. Quý anh chị ha. Nếu mình đi về cái khu mà Bel Air người Việt của mình á thì mất 40 phút, còn đi về hướng KD Town á thì chỉ có 25 phút thôi. Thì bây giờ em mời quý anh chị theo chân em vào bên trong căn nhà này để xem căn nhà này ở bên trong họ thiết kế như thế nào, quý anh chị ha.